Quy tắc cộng đồng ngày đầu tiên, những người đã nói hơn 50 từ ngày hôm nay. Chốt. 12 giờ sáng, loa tiểu khu đột nhiên phát ra, phát đi phát lại nhiều lần quy tắc này. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hàng xóm trên lầu bày tỏ sự không hài lòng. Mở cửa sổ ra, lớn tiếng lên án trò đùa điên rồ. Nhưng ngay khi vừa nói xong 50 chữ, ông ta đột nhiên dừng lại. Tiếp theo đó là rơi từ tầng 6 xuống. Khi chuyện này xảy ra, tôi đang cổ vũ cho hàng xóm đứng ở cửa sổ tầng 5. Không ngừng khen ngợi đại ca mắng thật là hay. Sợ đến nỗi tôi nhanh chóng rút đầu lại. Cứ như vậy trơ mắt nhìn ông ấy lộn cổ xuống dưới, lao rất nhanh qua cửa sổ của tôi. Sau một tiếng động mạnh, ông ấy rơi xuống đất. Khi nhìn ra ngoài, trên sàn 11 măng chỉ còn lại những thi thể bị vỡ. Sự tức giận kỳ lạ này trực tiếp làm cả khu phố sợ hãi. Xung quanh lập tức nhìn ra người chú vừa rơi trước đó. Trời ơi, tôi vừa định hét lên, nhưng lại bị một bàn tay to che miệng lại. Quay đầu nhìn, là bạn cùng phòng của tôi, Khương Tử Ngọc. Cô ấy một bên ra hiệu xuyệt, vừa lấy điện thoại ra điên cuồng gõ chữ. Vài giây sau, cô ấy quay văn bản trên màn hình về phía tôi. Tôi to gan đoán là thêm vào đó, những lời khen ngợi và cổ vũ trước đó, cậu đã nói khoảng 47 từ rồi. Mà quy định của chương trình phát sóng vừa rồi là những người nói hơn 50 từ hôm nay sẽ chớt. Vãi nồi, Khương Tử Ngọc nhíu mày, nhanh chóng che miệng tôi lại, có lại một dòng chữ. Giờ là 49 rồi. Thấy tình hình khẩn cấp và quỷ dị, chúng tôi vội vàng mở cửa. Lắc lắc người bạn thuê cùng nhà dịch Sơn. Anh ấy bị suy nhược thần kinh nghiêm trọng, bắt buộc phải đeo bịt mắt và nút tai thì mới có thể ngủ được. Vì vậy, cho dù vừa giờ là loa thông báo hay cả những lời chửi bới cũng không thể đánh thức anh ta. Sau khi thức dậy, anh ấy không ngừng mắng nhân, hỏi chuyện gì đã xảy ra với chúng tôi. Tôi vội vàng bịt miệng anh ấy lại, ngăn chặn hành xáo của anh ấy, chỉ phí phạm 3 chữ nói. Sau khi bình tĩnh lại, ba chúng tôi tụ tập ở phòng khách, giao tiếp bằng điện thoại di động. Muốn biết trong nhóm chủ sở hữu có ai nói chuyện không, nhưng phát hiện mạng wifi đã bị cắt hoàn toàn. Căn bản không thể nhận được một chút thông tin nào cả. Nhưng may mắn thay, ngay cả khi tất cả các tín hiệu bị chặn, điện thoại báo động cũng vẫn có thể gọi. Vì số lần chúng tôi nói chuyện có hạn, vì vậy chúng tôi đã thương lượng rất lâu, quyết định để người có số dư nói nhiều nhất cho Khương Tử Ngọc để gọi. Nhưng mà điều chúng tôi không ngờ là sau khi nhấn phím xong, nghe điện thoại chúng tôi chỉ có dòng điện vô tận, âm thanh út út út. Không biết là bị ảnh hưởng bởi cái gì, ngay cả điện thoại báo động cũng bị ngắt. Trong lúc tuyệt vọng, chúng tôi chỉ có thể phải ra ngoài cùng nhau. Dù sao đi nữa, hãy rời khỏi tiểu khu quái dị này trước đã. Nhưng càng tuyệt vọng hơn là đi đến cửa của tiểu khu, chúng tôi phát bất kể là cửa sắt cũng đã bị khóa chặt, hay là bức tường cao tầng cũng đã bị bao phủ bởi những đám mây đen dày đặc, khói bụi mù mịt, căn bản không thể nhìn thấy con đường bên ngoài. Cửa chính của tiểu khu treo lơ lửng vật gì như cá khô, nhưng là một người mặc đồng phục bảo vệ da đã bị biến thành màu đen, trông như cả muối vậy, lặng lẽ đung đưa tại chỗ, ngay bên cạnh biển. Cấm rời khỏi khu vực của tiểu khu. Đối với quy tắc này, cả ba chúng tôi đều không nghi ngờ gì. Số phận của nhân viên bảo vệ đã chứng minh tất cả. Rõ ràng là bây giờ ở trong tiểu khu này đã trở thành nơi giam người đến chớt. Sau một buổi sáng im lặng, 12 giờ trưa, tiếng loa phát thanh của tiểu khu cuối cùng lại vang lên. Các quy tắc hoàn chỉnh hơn, làm rõ tình hình hiện tại của chúng tôi. Xin lưu ý, các quy tắc cộng đồng được mô tả như sau. 1. Mỗi ngày sẽ xuất hiện một quy tắc mới. Đúng 0 giờ sáng sẽ thông báo qua loa. Xin vui lòng tuân thủ nghiêm ngặt, nếu không thì sẽ chốt tại chỗ. 2. Mỗi khi một quy tắc mới được đưa ra, quy tắc trước đó tự động hết hiệu lực. 3. Sẽ không có sự lặp lại giữa các quy tắc. 4. Xung quanh đã sắp xếp điểm điện có áp suất cao, nghiêm cấm rời khỏi phạm 6 của tiểu khu. 5. Quy tắc cộng đồng có thời gian là 10 ngày. Tất cả các quy tắc sẽ kết thúc sau 10 ngày, những người còn sống có thể rời đi an toàn. Sau khi nghe quy tắc, tôi không thể không thở dài, gõ văn bản trên điện thoại. Nói cách khác, một nơi đáng sợ như vậy, chúng tôi sẽ phải ở lại đủ 10 ngày. Khương Tử Ngọc gật đầu. Và phải trải qua 10 quy tắc khác nhau. Một khi 6 phạm sẽ chớt. Thực sự là quá nguy hiểm mà. Dịch Sơn gãi đầu. Hơn nữa nếu không được rời khỏi tiểu khu, thực phẩm cũng không phải là vấn đề lớn sao? Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng đứng dậy nhìn tủ lạnh. Cũng may là tôi và Khương Tử Ngọc đều có thói quen nấu ăn, cho nên trong tủ lạnh không thiếu thực phẩm, bên trong cũng còn rất nhiều, ít nhất cũng sẽ không thể làm ba người chúng tôi đói. Rồi tôi đáp lại, thực phẩm đủ để chúng ta ăn. Không chỉ như vậy, Khương Tử Ngọc lắc đầu. Trong tiểu khu có nhiều hộ như vậy, người trẻ tuổi hay đặt đồ ăn nhanh bên ngoài mỗi ngày cũng không ít. Theo thời gian, chắc chắn sẽ xuất hiện tình huống có người không đủ thức ăn.
Có lẽ đến mấy ngày tới, mỗi ngày người chớt vì đói còn hơn là chớt theo quy luật. Hơn nữa cho dù đói không chớt, nhưng khi vào trạng thái Làm đói, sao có thể đối phó với rất nhiều quy tắc quái dị như vậy. Đọc những gì cô ấy viết, tôi chợt nhận ra, vậy khẩu phần ăn của chúng ta nhất định phải cẩn thận, không thể tiết lộ cho người khác biết là chúng ta có đủ lương thực dự trữ. Hơn nữa cửa ra vào và cửa sổ cũng nhất định phải khóa chặt, những người không có thức ăn suy sụp tinh thần đến, làm ra một hành động đáng sợ nào đó. Khi cuộc thảo luận ngày càng sâu sắc, nhưng những lo lắng của chúng tôi cũng ngày càng nhiều. Sự xuất hiện của quy tắc quỷ dị thật khó để người ta không lo lắng. Ai không muốn chớt như vậy? Tiếp đó là cả một ngày, tất cả chúng ta đều sống trong sự kìm nén ngột ngạt, mặt đối mặt. Không ai dám nói chuyện. Đặc biệt là tôi, chỉ còn lại một chữ cuối cùng. Chỉ cần dám mở miệng, chắc chắn sẽ chớt ngay tại chỗ. Để giúp tôi giữ mồm giữ miệng, Khương Tử Ngọc và Dịch Sơn cũng luôn không nói một lời, để tôi không quen trả lời thuận miệng. Ngay cả khi họ, thực ra còn rất nhiều chữ để nói. Và vào buổi tối, tôi cả đêm thức trắng cho dù có buồn ngủ tới mấy cũng không dám ngủ. Hai mắt rủ xuống, nhưng căn bản là không dám nằm xuống ngủ. Sợ nhỡ đâu nói lời trong mơ sẽ chết ngay tại chỗ. Trong trạng thái tinh thần căng thẳng, tôi chỉ có thể ngậm chặt miệng lại, nhìn chằm chằm vào đồng hồ, hy vọng nó có thể trôi nhanh hơn một chút. May mà phía sau không có gì bất ngờ. Khi tôi sắp suy sụp tinh thần, tiếng chuông nửa đêm vang lên khắp tiểu khu. 0 giờ, đến rồi. Mọi người nín thở, vịnh tai lên nghe thông báo về tiểu khu. Sau một chuỗi âm thanh hiện tại nhỏ, ngày hôm sau quy tắc cuối cùng cũng vang lên. Quy tắc cộng đồng 2, những người ngủ quá 3 tiếng ngày hôm nay sẽ chớt. Vãi lìn, sau khi tôi nghe toàn bộ quy tắc xong, tôi ngơ ra cả người, thậm chí cắn răng. Quy tắc này chống lại tôi. Tôi đã không ngủ cả ngày rồi, sợ mình nói chuyện trong giấc ngủ. Chỉ cần đợi sau khi quy tắc được làm mới, thì tôi có thể ngủ một giấc ngon. Quy định mới lại là hạn chế giấc ngủ. Một ý nghĩ không tức giận tràn vào trái tim tôi. Cuối cùng tôi không nhịn được mở miệng chửi thề. Đếch mợ quy tắc của nhà mày. Dù sao, sau khi các quy tắc mới được đưa ra, quy tắc cuối cùng sẽ tự động bị bãi bỏ. Bây giờ cho dù tôi nói bao nhiêu cũng sẽ không có chuyện gì xảy ra. Nhưng còn chưa kịp mắng mấy câu, tiếng loa bên ngoài lại truyền tới lời khác. Khương Tử Ngọc vội vàng che miệng tôi, bảo tôi lắng nghe cẩn thận. Xin lưu ý rằng số lượng ban đầu dân cư ban đầu của tiểu khu là 600 người. Số người sống sót ngày đầu tiên là 531 người. Lời này vừa nói ra, ba người chúng tôi đều bất ngờ đứng ngay ra. Chỉ trong một ngày ngắn ngủi, trong tiểu khu đã chớt tới 69 người. Cho dù biết quy tắc nguy hiểm, cũng phải thật sự đề phòng thận trọng. Càng huống hồ, phía sau còn có đầy 9 quy tắc nữa đang chờ chúng ta. Cũng không biết 600 người này sống ở tiểu khu, không biết sẽ có bao nhiêu người sống sót ra khỏi đây. Chúng ta mặt đối mặt nhìn nhau, thở dài vài tiếng. May mà tâm trạng bi quan không kéo dài quá lâu. Dịch Sơn đột nhiên đứng lên, đi vào phòng, lấy ra một cái máy tính, ngón tay gõ liên tục không ngừng, nhanh chóng tạo một biểu mẫu. Bây giờ tinh thần của chúng ta rất mệt mỏi, nghỉ ngơi chắc chắn là một điều quan trọng. Để đảm bảo an toàn, tôi đề nghị mọi người phân bổ lượng giấc ngủ một cách hợp lý. Không thể không nói, tư duy của Dịch Sơn thật sự rất nhanh nhẹn. Trong vòng 5 phút ngắn ngủi, anh ấy đã tạo ra một thời gian ngủ phức tạp. Vì để tránh ngủ 3 tiếng một lần, khó đối phó với cơn buồn ngủ có thể xảy ra sau đó, Dịch Sơn đã dùng thời gian của chúng tôi ngủ tất cả chia thành 5 phần, mỗi nửa tiếng, phân bố vào sáng sớm, buổi sáng, buổi chiều, buổi tối và đêm khuya, đảm bảo nhu cầu nghỉ ngơi cơ bản nhất là được. Hơn nửa tiếng, đó là thời gian đảm bảo hiểm dành riêng, tránh có người vì buồn ngủ không nhịn được nhắm mắt ngủ gật, vượt quá giới hạn ngủ trực tiếp mất mạng. Và thời gian nghỉ của ba chúng tôi đều đan xen nhau, để giám sát lẫn nhau, để đánh thức lẫn nhau. Xem anh ấy đề ra ý kiến chu toàn như vậy, tôi và Khương Tử Ngọc tự nhiên không có ý kiến gì, cả hai tay đồng ý. Đồng thời tìm thêm ra một đống bịt mắt khi ngủ và nút bịt tai, để đảm bảo rằng khi ngủ có thể có giấc ngủ ổn định nhất. Nhìn chằm chằm vào bóng đêm dày đặc bên ngoài cửa sổ, tôi không khỏi có chút cảm thán, cũng không biết hôm nay sẽ chớt bao nhiêu người nữa, chắc là sẽ nhiều hơn hôm qua. Quy tắc này có vẻ đơn giản, nhưng thực ra rất nguy hiểm. Nhu cầu ngủ là bản năng sinh lý của cơ thể, càng mệt mỏi và căng thẳng lại càng khó cưỡng lại. Sau thử thách của ngày hôm qua, cư dân thường đều thiếu năng lượng. Vừa mới bắt đầu vẫn có thể dựa vào tiết ra adrenaline để tăng cường tinh thần, nhưng thời gian trôi qua, cuối cùng cũng sẽ không chịu nổi. Cũng may nhà chúng ta nhiều người, có thể giám sát lẫn nhau, đề phòng. Những người trẻ trong tiểu khu thích sống một mình, chỉ có thể dựa vào ý chí của bản thân. Nhìn bên ngoài, đèn sáng, tôi thở dài. Tôi êm rằng họ đang gặp rắc rối. Tiếp theo đó là cả một ngày, chúng tôi đều tuân thủ nghiêm ngặt theo thời gian mà Dịch Sơn đề ra, thay phiên nhau ngủ. Đã 2 ngày rồi không ngủ mất, cuối cùng cũng được nghỉ ngơi một thời gian ngắn. Sau khi đeo bịt mắt và bịt tai lên ngủ không biết gì, cảm giác mệt mỏi nhanh chóng chui vào hốc mắt.
Theo sự buồn ngủ của bản thân, tôi nhanh chóng chìm vào trong giấc ngủ. Chỉ tiếc là giấc ngủ thoải mái như vậy chỉ có thể kéo dài nửa tiếng. Khi đến gần nốt thời gian, tôi bị Khương Tử Ngọc và Dịch Sơn lắc lư điên cuồng, đấu tranh từ giấc ngủ. Cho đến 9 giờ sáng, cuối cùng cũng có cơ hội ngủ lần thứ hai. Lặp đi lặp lại như vậy, cuối cùng thì thời gian cũng trôi qua nhanh chóng. Nhìn ra ngoài cửa sổ, mặt trời từ từ di chuyển lại, chậm chậm xuống núi. Tôi không thể không cảm thán, phương pháp của Dịch Sơn thực sự đã cứu được mạng người rồi. 3 tiếng để ngủ là căn bản là không đủ để chống lại cơn buồn ngủ. Nếu ngủ xong một giấc hết, cả ngày tiếp theo sẽ như là một quả bom hẹn giờ. Có thể vô tình nhắm mắt bất cứ lúc nào. Mặc dù đau đớn, nhưng dù sao cũng có thể giữ được mạng sống. Và trong ngày này, trong tiểu khu lần lượt xuất hiện liên tiếp hàng trăm tiếng la hét, xé tin nứt phổi xuyên qua màng tai. Nguồn gốc của âm thanh chắc hẳn đều là những người chết vì xáo phạm quy tắc. Thật khó để tưởng tượng đó là cái chết như thế nào. Sau 24 giờ lo lắng, cuối cùng cũng đến nửa đêm, đợi tiếng chuông lần thứ 3 cuối cùng cũng đã xuất hiện. Tiếng chuông quen thuộc vang lên. Các quy tắc mới được đưa ra. Quy tắc cộng đồng 3, hôm nay ai nhìn thấy ánh nắng mặt trời, chớt. Xin chú ý rằng, sau quy tắc 2 ngày, số người sống sót trong tiểu khu là 397 người. Đề mục của ngày thứ 3 là ánh mặt trời. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm khi nghe điều này. Quy tắc lần này, không còn ngủ và nghỉ ngơi nữa. Nếu tôi chịu đựng thêm tí nữa, khả năng tinh thần tôi sẽ điên mất. Chúng tôi vẫn không dám bỏ bê. Vì vậy, chúng tôi cùng nhau phân tích cẩn thận. Bây giờ là 0 giờ sáng. Gần đây thời gian mặt trời mọc ở đây của chúng tôi phần lớn là 6:50. Chúng tôi sẽ niêm phong tất cả cửa ra vào và cửa sổ trước 6 giờ. Chắc là sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Dù sao dự trữ lương thực cũng đủ. Chỉ cần cách ly hoàn toàn ánh sáng mặt trời ở bên ngoài. Vậy đây là kế sách an toàn tuyệt đối khi ở trong nhà rồi. Vì vậy, cả ngày mai, chúng ta muốn ngủ bao lâu cũng được rồi. Thiệt cho tôi rồi. Nghe được có thể ngủ thoải mái, tôi lập tức lấy lại tinh thần. Cơ thể mệt mỏi như đánh máu gà. Đứng lên và bắt đầu tìm kiếm băng dính màu đen. Chúng ta chia ra làm, dán tất cả các cửa ra vào và cửa sổ đều dán kín lại. Để tránh rò rỉ ánh sáng, vị trí của kẽ hở lại càng phải làm cẩn thận tỉ mỉ. Tất cả dán 7-8 tầng. Cuối cùng, theo đề nghị của Dịch Sơn, chúng tôi lại mang mấy cái tủ gỗ nhỏ xuống, đặt chắn vào chỗ rèm cửa, chặn hoàn toàn mọi cửa sổ. Để không làm hỏng quy tắc, tránh trường hợp trời đột nhiên có gió thổi làm vỡ kính ra. Sau khi làm tất cả những điều này, như biến thành một hố đen, làm người ta chóng mặt, buồn ngủ. Sau khi chào hai người họ xong, cuối cùng tôi cũng vào được ghế sofa, ngủ một giấc rồi. Cốc cốc cốc, không biết ngủ được bao lâu. Cuối cùng tôi cũng tỉnh dậy trong cơn mệt mỏi. Bên tai, tất cả đều là tiếng va chạm và cãi vã. Là từ hành lang bên ngoài phát ra, chính xác hơn là từ những cư dân khác trong tòa nhà. Họ chắc là do ảnh hưởng của quy tắc, dẫn đến sự sụp đổ của tâm lý. Họ không đủ buôn lực, bắt đầu cãi vã hoặc cướp bóc. Có lẽ họ đã bắt đầu tự giết nhau rồi. Dịch Sơn cũng thức dậy, nghe thấy tiếng động và đi ra. Quy tắc cộng đồng này quá là ác độc rồi. Quy tắc của ngày đầu tiên hạn chế giao tiếp của cư dân, mang đến sự lo lắng hoảng loạn vô hạn và khó giải quyết. Quy tắc ngày hôm sau lại hạn chế giấc ngủ của cư dân, làm cho những người vốn đã căng thẳng tinh thần căn bản không được thư giãn, mệt mỏi từ từ chuyển thành đau đớn. Quy tắc của ngày thứ 3, ngay cả ánh mặt trời cũng phải trốn, chỉ có thể ở trong bóng tối, mất nhiều nhận thức. Từng bước một, bầu không khí của tiểu khu dần trở nên áp lực, tê hoặc thậm chí điên. Cùng với tác động chết người của tình trạng thiếu lương thực, có lẽ sẽ có rất nhiều người hoàn toàn sụp đổ, thậm chí còn làm những hành động khủng khiếp để tồn tại. Tôi đồng ý với lời của Dịch Sơn, các quy tắc tàn nhẫn và quỷ dị, mỗi người đều chỉ có thể thấy khó để tồn tại, bao gồm cả ba chúng tôi. Cũng không biết có thể sống sót qua 10 ngày chịu đựng quy tắc quỷ quái này. Những cư dân điên cuồng trên hành lang cũng chỉ là người bị tra tấn bởi quy tắc mà thôi. Nhưng thông cảm là thông cảm, nếu không có tủ chắn cửa, có lẽ chúng tôi đã sớm chết trong giấc ngủ rồi. Bảo vệ sự an toàn của bản thân là ưu tiên hàng đầu. Giải quyết khủng hoảng trước, cảm thông thì phải được bỏ lại phía sau. Nửa ngày sau chúng tôi đều không ngủ. Nghe những tiếng kêu thảm thiết đó, tăng dần theo thời gian càng ngày càng lớn, tất cả các loại tiếng gõ cửa chui vào tai. Cửa nhà chúng tôi cũng bị gió mạnh mưa rào tấn công nhiều lần. Cũng may là đã chuẩn bị trước, chặn chúng ở bên ngoài. Được bao quanh bởi băng keo đen, ngày này còn tối tăm hơn bất cứ ngày nào. Cuối cùng chúng tôi lại thức đến 12 giờ đêm. Xin vui lòng chú ý, sau quy tắc ngày thứ 3, số người còn sống sót trong cộng đồng là 299 người. Số lượng người chết ngày thứ 3 nhiều hơn những gì chúng tôi nghĩ. Chắc là do tàn sát lẫn nhau mà chết. Khi ngày tận thế đến, nhân loại càng đáng sợ hơn. Đây mới là ngày thứ 3, trong tiểu khu chỉ còn lại một nửa số người sống. May mắn thay, quy tắc của ngày thứ 4 cũng không khó. Quy tắc cộng đồng 4, sau 1 giờ sáng ngày hôm sau,
bất cứ ai nhìn thấy mình trong gương. Chốt. Quy tắc này tương tự như ngày thứ 3. Thậm chí có thể nói là phiên bản nâng cao của quy tắc thứ 3. Cần phải đặt tất cả những thứ có thể phản chiếu chân dung. Tất cả phải được che lại. Kính gương và các bề mặt kim loại phản chiếu khác nhau. Thời gian chuẩn bị chỉ có 1 tiếng. Nhưng với kinh nghiệm của ngày thứ 3, hành động này không phức tạp chút nào. Sau khi cuốn tất cả các mặt hàng phản chiếu bằng dán băng keo lại, cả căn phòng hoàn toàn im lặng. Lời nói của ba chúng tôi cũng càng ngày càng ít. Mặc dù các quy tắc không gây chết người, nhưng sự tra tấn tinh thần là liên tục là đầy tới cực điểm. Tôi cảm thấy sâu sắc. Ngày hôm đó, tôi dường như đã mất đi linh hồn, trở nên tê liệt. Sự tê liệt này kéo dài trong 24 tiếng đồng hồ, cho đến khi đồng hồ nửa đêm lại vang lên. Xin lưu ý rằng, sau quy tắc ngày hôm trước, số người sống sót trong cộng đồng là 262 người. Quy tắc ngày thứ 4 chỉ có 37 người chót. Người nào có thể sống qua 3 ngày này thường là có khả năng sinh tồn nhất định và tích lũy kinh nghiệm đối phó với các quy luật quỷ dị đó. Quy tắc thứ 5 tiếp theo khiến chúng tôi hơi ngạc nhiên. Quy tắc cộng đồng 5, vượt ít nhất 20.000 bậc thang trong ngày. Người 6 phạm chót. Khi nghe quy tắc này, phản ứng đầu tiên của tôi không phải là điều kiện nghiêm ngặt như thế nào, mà là cảm xúc. Cuối cùng không còn bị mắc kẹt trong bóng tối ngột ngạt nữa. Không đợi đến bình minh, chúng tôi đi thẳng ra khỏi nhà. Sử dụng số bước tính bằng điện thoại làm tài liệu tham khảo, đang cố gắng hít thở không khí trong lành, leo xuống cầu thang. Nhưng vừa mới mở cửa ra, một mùi hôi thối bốc lên. Cảm giác nôn mửa lập tức lên đến miệng. Nhìn kỹ lại, mới phát hiện trong hành lang có rất nhiều thi thể của cư dân. Tất cả họ tàn sát lẫn nhau, như bị đánh vỡ toàn thân, sau đó nhào thành bột thịt. Không phân biệt được ngũ quan và thịt mếu, thậm chí không thể nhận ra một chút hình người nào nữa. Nghĩ đến những tiếng hét tất thanh mà mỗi ngày đều có thể nghe thấy. Có lẽ đây là kết cục của việc 6 phạm quy luật. Ngoài ra còn có một số cơ thể bình thường, nhưng trên người có đủ loại vết thương. Hầu hết là do đánh nhau điên cuồng vào ngày thứ 3. Cảnh tượng thảm khốc khiến tôi rùng mình. Vốn có chút tâm trạng cao hứng lập tức rơi xuống đáy vực. Cái chớt không bao giờ rời đi, mà là luôn ở bên cạnh chúng tôi. Năm 2001, năm 2002, năm 2003, 6026, 6027, thời gian thấm thoát. Chúng tôi đang ở trong hành lang, leo tới khi bình minh lên, bước qua từng bậc thang một, khuyến khích lẫn nhau. Bầu không khí cũng không có áp lực như tưởng tượng. Mặt trời lặng lẽ lặn xuống dưới đến khi trời tối. Đêm càng ngày càng tối. Cho đến 10, 30 tối, số bước trên điện thoại cuối cùng cũng nhảy lên 2.000.000. Để tránh dữ liệu bị ảnh hưởng bởi một phần nhỏ của đi bộ bằng phẳng, chúng tôi đã đi thêm 1.000 bước nữa, đảm bảo không sai. Nhiệm vụ hoàn thành, chúng tôi về nhà. Cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm, để cơ thể dưới sự kiểm soát của cảm giác axit dạ dày nằm luôn xuống sàn. Không đợi chúng tôi nghỉ ngơi lâu, chuông nửa đêm vang lên đúng giờ. Xuất hiện trước loa báo như mọi ngày thường là từng mảnh tiếng hú hét thảm thiết. Trong tiểu khu có rất nhiều bất tiện di chuyển và thiếu tập thể dục, không thể vượt qua quy tắc này. Thậm chí chúng tôi còn đã tận mắt nhìn thấy dì 60 tuổi, bởi vì thể lực không đủ mới đi bộ được 9.000 bậc thang. Đột nhiên khó thở, tay nắm chặt cổ họng và ngã xuống cầu thang, miếu từ từ chảy ra từ đầu. Xin lưu ý rằng, sau quy tắc ngày thứ 5, số người còn lại trong cộng đồng là 215 người. Quy tắc cộng đồng 6 giờ 12 phút giờ trưa ngày hôm sau. Vui lòng lên mái của tòa nhà của tiểu khu. Sau 12 mới có thể rời đi. Người 6 phạm chớt. Sau khi nghe quy tắc này, tôi đã bị sốc. Ý là sao? Sao lại khác với mấy lần trước? Chỉ cần 10 phút trên mái nhà. Thoạt nhìn rất đơn giản, hầu như không có bất kỳ khó khăn nào. Cả ngày không thể nói chuyện, không thể ngủ. Leo 2 vạn bậc thang nghe đơn giản như ăn kẹo. Nhưng càng như vậy, tôi càng lo lắng. Thời gian 5 ngày, tiểu khu đã mất hơn một nửa số hộ gia đình rồi. Quy tắc cộng đồng không bao giờ nhân từ. Vì vậy, trong quy tắc dường như đơn Ganenoe và vô hại này chắc phải giấu một cỗ máy rớt người đáng sợ gì đó. Sau một lúc suy nghĩ không có kết quả, tôi hít một hơi thật sâu, nhìn về phía bên cạnh Dịch Sơn và Khương Tử Ngọc. Quả nhiên, ánh mắt của họ cũng đang trong trạng thái suy nghĩ. Lần này quy tắc có chút tà môn, tôi cũng không hiểu nổi. Lời khuyên của tôi là vì quy tắc không có quyền tự do giới hạn thời gian khác. Giờ chúng ta sẽ lên mái nhà, tìm kiếm manh mối, cố gắng tìm ra điều gì đó. Nếu không tìm được thông tin gì thì cũng chẳng sao. Về nhà nghỉ ngơi trước, nuôi dưỡng tinh thần và thể chất để đối phó với các quy tắc tiếp theo. Sau khi trở về, mọi người đều chườm nóng mặt sắc chân trước rồi hẵng đi ngủ, cố gắng giảm thiểu ảnh hưởng của bài tiết axit lactic. Cho đến 10 giờ sáng mai, chúng ta đi sớm lên lầu, chọn chỗ đứng, thuận tiện để làm quen với địa điểm, quan sát chuyển động. Quy tắc lần này có thể thay đổi rất nhiều, có rất nhiều yếu tố không thể kiểm soát, chúng ta phải cẩn thận.
Dưới sự dẫn dắt của Dịch Sơn, chúng tôi cùng nhau leo lên tầng cao nhất của tiểu khu. Trên đó trống rỗng. Ngoại trừ một bể chứa nước đơn giản ra thì không còn gì nữa. Một nơi sạch sẽ như vậy, chúng tôi phải bò lăn trên mặt đất để tìm kiếm. Sau khi xác nhận không có gì bất thường, về nhà ngủ đi. Mặt trời lên cao, gần 10 giờ sáng, chúng tôi cùng nhau lên lầu. Đúng như dự đoán, trên sân thượng vẫn bình thường, làm người ta không hiểu nổi. Và theo thời gian, càng nhiều gia đình đã lên tầng cao nhất. 34 người cùng nhau nghiên cứu, cũng không ai tìm ra manh mối. Trong một bầu không khí quỷ dị và khó xử, thời gian từ từ đến gần 12 giờ trưa. Cho đến lúc này, chúng tôi không hiểu mục đích của quy tắc là gì. Trên sân thượng toàn là người. Trên mặt mọi người đều viết không biết làm gì. Không biết luôn có thể gây ra sự bất an hay không. Mọi hộ gia đình đều hoảng loạn. Chúng tôi chỉ có thể nhìn chằm chằm vào điện thoại di động và đồng hồ đeo xung quanh, chờ thời gian quy định đến. Nhìn vào số 11, năm 19 trên màn hình, đã dừng lại lâu rồi. Đột nhiên nghe thấy tiếng hét, cuối cùng đã phá vỡ sự chú ý của mọi người. Cái gì vậy? Tôi vội vàng tìm kiếm âm thanh và nhìn lên. Quả nhiên trên bầu trời xa xa, nhìn thấy một chấm đen. Bay ở trên trời nên cũng không nhìn rõ được hình dạng. Chỉ trong vòng 3 giây, sau những chấm đen lại xuất hiện thêm nhiều chấm nữa, thành trăm nghìn chấm. Tốc độ của các ám chấm đen bay cực nhanh, bay dày đặc về hướng khu vực tiểu khu. Rõ ràng họ là quy tắc thứ 6 để khảo nghiệm chúng tôi, đưa họ bay đến gần hơn. Cuối cùng tôi cũng nhìn thấy hình dạng của những chấm đen đó, lại là một con quái vật thân hình khổng lồ. Tối đen xì xì, có bộ lông màu xám đen, đồng tử nhấp nháy ánh sáng đỏ như máu, giống như một con quạ cỡ lớn, vừa như những con kền kền ác độc vậy. Chúng ta, liệu có phải là con mồi của chúng không? Nghe cô ấy nói vậy, tôi lại nhìn những con vịt quái ác kia, mắt đỏ ngầu, như thể nhìn thấy món ăn ngon nhất. Tôi sợ là vậy. Vịt quái ác cười gió hú, trong vài giây đã bay đến bầu trời tiểu khu, bắt đầu đi vòng quanh những tòa nhà này. Một bên xoay tròn, một bên thỉnh thoảng lặn xuống, nhắm vào con người và cắn. Tốc độ của chúng rất nhanh, móng vuốt sắc bén bất thường. Những người vừa leo qua 20.000 bậc thang ngày hôm qua, thật khó để trốn thoát, chưa kể đến sự kháng cự. Nhiều cư dân bị nó cắn xé thịt ra. 3-2 miếng đã chia nhau ăn hết thịt, chỉ còn lại bộ xương hoa trắng. Cô lập tại chỗ từ từ ngã xuống, ngay cả cơ hội đấu tranh cũng không có. Cảnh này làm tôi đau cả người, không thể không quay lại và chặn lối đi xuống cầu thang. Nhưng mối đe dọa quy tắc cũng treo trên đầu. Chưa đến 12, mời tuyệt đối không được xuống lầu. Kết cục 6 phạm quy tắc cũng không tốt hơn nhiều là mấy. Đối mặt với một loạt các cuộc tấn công, chúng ta chỉ có thể chạy trốn như điên, tìm nơi trú ẩn. Chỉ tiếc là mái nhà này quá trống rỗng. Ngoại trừ bể chứa nước, chỉ còn lại nền bê tông phẳng. Phía sau tách nước bao gồm chúng tôi, và cũng có rất nhiều người đang trốn. Sợ đến mất hồn làm tôi phải vỗ ngực để dễ thở. Chứng kiến cảnh giết chóc liên tục xảy ra trên bãi đất trống, miếu chảy như sông, bên tai có tiếng xương chân xào xạc. Mới được 2 phút, hơn một nửa số người trở thành khẩu phần ăn của vịt quái ác. Thật là điên rồ mà. Ngay cả người luôn khá bình tĩnh như Dịch Sơn, lúc này cũng khó chịu đến sợ hãi, cơ thể hơi run. Chẳng lẽ nói quy tắc cảm thấy tỷ lệ người chết mấy ngày trước quá ít, đã mở chế độ chốt chóc này. Quy tắc trước đây mặc dù độ khó không thấp, nhưng cũng chỉ là tiêu hao trạng thái của người dân mà thôi. Chỉ cần ôm nhau để sưởi ấm và bình tĩnh đối phó, cơ hội sống sót không hề nhỏ. Tôi đã làm dẫn xuất dữ liệu, ước tính sẽ có 30 đến 50 người sống sót đến cuối cùng. Rõ ràng quy tắc không muốn nhìn thấy cảnh tượng như vậy. Nhưng đây mới là ngày thứ 6, các quy tắc đã rất đẫm máu rồi. Còn ai có thể sống sót qua 4 ngày tới? Tôi thậm chí còn nghi ngờ chuyện này tiếp diễn. Không ai trong tiểu khu có thể nghe thấy quy tắc thứ 7. Thấy tôi bi quan, Khương Tử Ngọc nhẹ nhàng vỗ vai tôi. Tôi nghĩ trong quy tắc chung của cộng đồng, kể từ khi đặt tên cho khả năng sống sót, sẽ không thiết lập cái chết theo nghĩa tuyệt đối. Chúng ta chú ý quan sát, có lẽ có thể tìm được cách trốn thoát. Tôi quay người lại, vừa chỉ muốn gật đầu và động viên cô ấy, nhưng lại nhìn thấy một bóng đen mảnh mai cuộn tròn báu, bay theo hướng đến vị trí của chúng tôi. Không gian phía sau bể chứa nước cũng được tìm thấy. Mà mục tiêu đầu tiên mà lũ quả nhắm tới lại là người bên cạnh tôi. Dịch Sơn vẫn đang suy nghĩ. Dịch Sơn, cẩn thận. Đáng tiếc là tiếng hét của tôi muộn hơn một chút. Cho đến khi con vịt quái ác đó bay, quái ác đã dẫm lên vai anh ấy. Móng chân sắc bén, cộp chặt vào da thịt, rách ra nhiều vết máu. Ngũ quan Dịch Sơn biểu cảm đau đớn thành một, đồng tử đầy đau đớn. Đau vai, không thể chống cự, chỉ có thể lăn tròn tại chỗ. Sức mạnh của vịt quái ác thật không thể tưởng tượng nổi. Chỉ là một vết xé, nó có thể khiến đàn ông trưởng thành mất khả năng vận động. Nó dựng cổ lên và phát ra một tiếng kêu chói tai, gọi bạn bè xung quanh muốn hình thành cái gì đó, tìm cách cứu anh ấy.
Nếu không anh ấy sẽ chết chắc đó. Cô ấy nắm lấy giá sắt bên ngoài bể chứa nước, kéo mạnh ra ngoài. Khung sắt bị bỏ hoang nhiều năm đã lỏng lẻo và rơi xuống. Khương Tử Ngọc giơ thanh sắt lên liền đập vào con vịt quái ác đó. Cô gái dịu dàng và đàng hoàng trong ngày thường có thể mạnh mẽ như vậy. Vịt quái ác hoảng sợ, nhưng cũng là động vật miếu thịt, bị gậy sắt đập cũng rất đau, phát ra tiếng kêu khó nghe. Thấy cách này có hiệu quả, tôi cũng nhanh chóng bắt chước, tương tự tháo ra một thanh sắt cầm trong tay. Sau đó đám vịt quái ác tức giận, tất cả đều hội tụ trên chỗ đầu chúng tôi. Chúng nó gào thét như điên vậy, lao tới chỗ chúng tôi, đôi cánh một cái rồi đập chúng tôi xuống đất. Sau khi ngã, chúng tôi tê hết cả người. Trong thời gian ngắn không thể dùng được chút sức lực nào, sao cũng không đứng lên được. Nhìn thấy quái vật đè trên đỉnh đầu càng lúc càng nhiều, trái tim tôi rơi xuống đáy vực. Lần này thật sự xong rồi, không còn cách nào khác. Chúng ta chỉ có thể chờ đợi cái chết. Một bên nhìn vịt quái ác điên cuồng tàn sát những cư dân chạy trốn khắp nơi. Một người, rồi lại một người, bọn chúng một lần hướng chạy đuổi theo mục tiêu, đi cắn một miếng, bay lượn trên trời. Cuối cùng người không kịp trốn chỉ có thể bị chúng không ngừng và ngã xuống đất, bị cắn không còn một gì, mất sức sống. Nhìn bầu trời nhợt nhạt, dường như tôi đã nhìn thấy kết cục của mình. Tuyệt vọng, tôi đành phải nhắm mắt lại để đón nhận cái chết. Nhưng vào giây phút cuối cùng khi thế giới chìm vào bóng tối, một ý nghĩ chợt lóe lên và đâm vào đầu tôi. Không đúng, hành sau ăn người của vịt quái ác dường như là có quy luật. Xung quanh khắp đất đều là thân thể nát bét của cư dân, nhưng giữa thi thể và thi thể lại có sự khác biệt rất lớn. Một số đã trở thành xương trắng, bị ăn hết. Những cơ thể khác thì tương đối nguyên vẹn, mặc dù miếu chảy đầy đất, nhưng không tồn tại lỗ hổng quá hại người. Tại sao vậy? Lẽ nào thịt của con người cũng có người ngon người không sao? Tôi lắc đầu, vứt bỏ những ý tưởng vô căn cứ như vậy, chỉ nhìn vào cơ thể của những cư dân. Nhớ lại hình ảnh khi mỗi người trong số họ chết. Nếu tôi nhớ không nhầm, những cư dân chỉ còn lại xương trắng, tất cả đều kháng cự dữ dội sau khi ngã xuống đất, mãi đến khi bị chia ăn xong mới bất động. Và những cơ thể hoàn chỉnh dường như khó ăn đó, thường chỉ là bị cắn vài miếng là mất đi sức sống. Nhanh chóng nằm xuống đất, không hề nhúc nhích, không có con vịt quái ác nào để liên hệ hai suy nghĩ đó, kết luận ra rằng những quái vật này sẽ không ăn những người đã nằm xuống. Người dân bất động, cho dù trên người đối phương còn có thịt hay không, sống hay chết. Suy nghĩ một lúc, tôi chợt nghĩ ra mọi thứ. Lập tức hét về phía Dịch Sơn và Khương Tử Ngọc. Chúng có khuyết điểm về tầm nhìn, vịt quái ác hành động nhanh nhẹn, nhưng lại không nhận ra thân thể nằm yên trên mặt phẳng. Mau nằm xuống, sống chết cũng không được động. Sau khi nói xong tôi cũng lập tức cúi người xuống, dán cơ thể xuống đất. Nghe gió hú bên tai, tôi nuốt nước bọt và nhắm mắt lại, chờ đợi sự phán xét của số phận. Trong lòng đếm nửa phút, không có một con vịt lạ tìm đến nữa. Chúng lơ lửng trên đầu chúng tôi, rõ ràng là rất gần, như thể đột nhiên mất đi mục tiêu, chỉ có thể bay tại chỗ. Khoảnh khắc này cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Gánh nặng trong tim cuối cùng cũng được thả lỏng ra. Sống sót rồi. Những người sống sót đều học theo cách của tôi, dính chặt vào mặt đất, không dám động đậy. Vịt quái ác trở nên bối rối, đột nhiên không có mục tiêu, chỉ có thể xoay tròn một vòng trên mái nhà, cho đến khi hết 10 phút. Với sự xuất hiện của 12, nó dường như được thúc đẩy bởi một lực lượng bí ẩn, tập hợp thành một nhóm, bay theo hướng đã đến. Cuối cùng chúng tôi cũng có thể đứng lên khỏi mệt mỏi và hoảng sợ. Khương Tử Ngọc nhìn bốn phía cảm thán. 10 phút trước, có hàng chục người đứng ở đây, bây giờ chỉ có 6 hoặc 7 người có thể đứng lên. Dịch Sơn nằm lấy bả vai còn đau, cười với tôi. May mà cô tìm ra được nhược điểm của chúng, nếu không tôi đã trở thành một đống thịt xay giỏi. Tôi cười khổ, gật đầu, nhanh chóng trở về nghỉ ngơi tĩnh dưỡng đi. Đây mới chỉ là ngày thứ 6. Nếu tôi không nhầm, tôi em rằng các quy tắc tiếp theo sẽ tiếp tục càng ép, số người sống sót cao hơn, càng ngày càng kỳ lạ, ngày càng nguy hiểm. Về nhà độ qua một ngày dài, chúng ta đã đến ngày thứ 7. Xin lưu ý rằng, sau quy tắc 6 ngày, số người còn sống trong cộng đồng là 36 người. Quy tắc cộng đồng 7. Ngày mai phải đi đến tầng 10 của tòa nhà số 1. Đi thang máy một lần. Người 6 phạm chết. Quy tắc thứ 6 chắc chắn là những cái chết khủng khiếp. Số người sống sót giảm từ 215 xuống chỉ còn 36 người. Một khu phố lớn như vậy đã không khác gì thành phố chết. Nhìn đi, hầu như không thấy dấu vết của người sống, chỉ có mùi mếu vô biên. Và quy tắc của ngày thứ 7 giống như chúng tôi dự liệu, mức độ của Nhiên không giảm chút nào, nhìn cực kỳ đơn giản, chỉ một lần đi thang máy thôi, ngay cả thời gian cũng không giới hạn nữa. Nhưng sau con vịt quái ác đó, ai dám coi thường quy tắc có vẻ nhạt nhẽo này. Chúa biết bên trong thang máy sẽ có sự tồn tại đáng sợ gì. Lần này quy tắc không có giới hạn thời gian. Khi nào chúng ta đi? Quy tắc thời gian không giới hạn càng nhiều,
Chúng ta càng phải đến đó trước. Là như nào? Với kinh nghiệm của vòng trước đã chứng minh, có một cơ hội trong các quy tắc nguy hiểm. Chúng ta đến đó càng sớm thì có thể quan sát càng nhiều những thứ tại đó. Như vậy có thể suy ra cơ hội sống trong thang máy. Tòa nhà số 1 là tòa nhà chính cao nhất trong khu vực của chúng tôi. Có 20 tầng. Nếu không phải vì quy tắc, có lẽ cả đời tôi cũng sẽ không đến khu nhà khác. Sau khi nhanh chóng đi đến tầng trên của tòa nhà chúng tôi thử đi thang máy lên lầu, chỉ để thấy là bất kể bạn nhấn nút thang máy như thế nào, trong hộp thang máy đều ổn định ở tầng 10. Rõ ràng là thang máy đã bị thay đổi bởi các quy tắc, chỉ có thể vào từ tầng 10. Trong tuyệt vọng, chúng tôi chỉ có thể leo cầu thang lên tầng 10. May mắn thay, chúng tôi đã leo qua 20.000 bậc thang. Đây không phải là một thử nghiệm. Sau khi đến tầng 10, chúng tôi không đi thẳng vào thang máy. Lợi dụng dùng khe hở của cửa chạy thoát, lặng lẽ quan sát vị trí cửa thang máy. Không quá 10 phút, đợi những người đầu tiên đến thang máy. Đó là một cặp đôi. Trông họ rất căng thẳng. Ở trước cửa do dự rất lâu, cuối cùng cũng mở được thang máy. Bên trong cực kỳ yên tĩnh, không có gì. Sau khi nhìn thấy cảnh này, hai người bọn họ thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng yên tâm đi vào. Chờ thang máy đóng cửa, chúng ta thở phào, nhìn xem bóng dáng của hai người bọn biến mất. Đến tôi đoán khi thang máy đóng cửa, bên trong sẽ xuất hiện thứ gì đó còn đáng sợ hơn so với vịt quái ác. Tôi và Dịch Sơn gật đầu, suy đoán trong lòng cũng không khác nhiều so với cô ấy. Nhưng sau khi đóng cửa, màn hình sàn của thang máy đột nhiên bắt đầu thay đổi. Sau một cú nhảy, số sàn thay đổi từ 10 thành 3. Sau đó thang máy nhanh chóng hạ xuống, trong vòng chưa đầy 1 giây, từ tầng 10 đến tầng 3. Tiếng hét, tiếng va chạm phát ra từ ngoài cửa thang máy. Khi trở lại, trong cầu thang đã là hai bộ xương phát trắng, toàn thân đầy vết sẹo màu xanh tím. Tôi nhìn thấy cảnh này, linh hồn của tôi dường như đã được mở ra. Thật khủng khiếp. Kiểu chơi này và chia và hình dạng có gì khác nhau. May mà nghe lời của Dịch Sơn, trước tiên hãy quan sát chuyện gì xảy ra với người khác, nếu không trực tiếp đi vào. Bây giờ không phải là chốt rồi sao? Sau 3 phút nữa, lại có người mới lên lầu. Lần này là một người chú mặc áo ba lỗ đến một mình. Chờ anh ta mở cửa, chúng tôi ngạc nhiên khi thấy xương đầu gối của cặp đôi đó đã biến mất. Thang máy dường như đã trở lại trạng thái ban đầu, bình thường trống rỗng. Đại thúc đứng vào thang máy. Lần này số của màn hình là 16. Thang máy tăng mạnh, cũng trong vòng chưa đầy 1 giây mà đi. Đến tầng 16, Đại thúc cũng không ngoài dự đoán, trở thành người chết thứ 3 trong thang máy. Nhìn thấy cảnh tượng như vậy, chúng tôi im lặng hồi lâu, cho đến khi Khương Tử Ngọc chậm rãi mở miệng. Vì vậy, mỗi khi thang máy này mở, sẽ chọn ngẫu nhiên một tầng, chạy nước rút với tốc độ cực nhanh. Tôi sợ là vậy. Tôi sờ sờ cằm hỏi, như vậy chúng ta phải ngẫu nhiên đến trong vòng 3 tầng trên và dưới, có thể sống sót. Quy tắc này cũng thử thách vận may của người ta quá mà. Đối với một người có khuôn mặt đen như tôi nói, thật kinh khủng. Lên 3 tầng sợ cũng bị sẽ hẹo. Phải biết là trải qua một cuộc chạy nước rút nhanh như vậy, lên còn đáng sợ hơn xuống. Trong nửa giờ tới, chúng tôi lại ngồi xổm chờ dấu vết của 3 nhóm hộ gia đình. Đầu tiên là một nữ sinh đại học đeo kính. Cô ấy cực kỳ may mắn, ngẫu nhiên đến tầng 9. Chỉ cần rơi 1 tầng, ngay cả khi tốc độ nhanh, nhưng cũng chỉ là không có nguy hiểm. Chẳng mấy chốc cô ấy đã trở về bình an vô sự. Hai nhóm phía sau không may mắn như vậy. Một thanh niên mặc VC, không may trúng 2 tầng. Thang máy lao xuống, gửi lại một đống linh kiện rải rác. Nhóm người cuối cùng là 4 người. 3 người đàn ông và một phụ nữ cùng vào, ngẫu nhiên đến tầng 15. Sau khi tăng cực nhanh, cũng không ai sống sót. Chỉ hơn nửa tiếng thôi, chúng tôi thấy 9 người bước vào thang máy. Còn sống đi ra chỉ có một mình nữ sinh viên đại học. Tỷ lệ sống sót này làm cho tôi lạnh cả sống lưng. Khó quá. Đối mặt với khó khăn như vậy, tôi chỉ có thể không ngừng tính toán xác suất sống sót ở trong lòng và âm thầm cầu nguyện cho phép màu xảy ra. Ngay lúc này, Dịch Sơn đột nhiên ánh mắt lóe lên, giúp chúng tôi đi về phía thang máy. Sao thế? Đi trước rồi nói sau. Đừng để người khác chọn mất. Cứ như vậy, chúng tôi bối rối, bị anh ấy kéo vào thang. Xem cửa thang máy từ từ đóng lại, các con số trên màn hình bắt đầu nhảy. Trái tim tôi chặt chẽ, tôi chưa sẵn sàng. Sao lại đi lên hành quyết rồi? Vài giây sau, các con số cuối cùng đã được cố định. Tôi nhìn kỹ với tâm trạng phức tạp. Nó dừng lại ở tầng 8. Sau đó bắt đầu giảm. Tốc độ cực nhanh, làm cho tôi cảm thấy không trọng lượng chưa từng có. Khi rơi xuống tầng 8, không may va vào cửa thang máy. Nhưng cũng may chỉ cao có 2 tầng. Cửa sổ nặng như vậy mặc dù đau đớn nhưng không gây tử vong. Sau khi trở lại tầng 10, tôi bị sốc, không thể không hỏi Dịch Sơn. Sao anh biết đây là tầng an toàn?
lỗ hổng của thang máy. Đó là số 7. 7, đúng vậy. Đó là 7, những con số sàn này trông giống như ngẫu nhiên. Trên thực tế, mỗi lần đều dựa trên lần trước. Xuống 7 tầng. Lần đầu tiên cặp đôi đó là 3 tầng, là tầng 10 của tầng ban đầu, giảm 7 tầng. Và nếu chúng ta hạ mỗi lần xuống tầng cuối, vòng tuần hoàn bánh xe sẽ lại bắt đầu lại từ tầng 20. Vậy tầng 3 xuống 7 tầng. Đó là tầng 16 của người chú thứ hai. Tầng 16 rơi xuống tầng 7 là tầng 9 của cô gái thứ ba. Tầng 9 đang rơi xuống, tầng 7 là tầng của thanh niên. 2 tầng xuống 7 tầng, lại đến tầng 15 của 4 người đó. Cho nên tôi mới chắc chắn như vậy, lần này thang máy sẽ hạ thêm 7 tầng nữa. Cũng là tầng 8 mà chúng ta đã vừa trải qua. Sau khi nghe Dịch Sơn nói, tôi và Khương Tử Ngọc đều ngạc nhiên che miệng. Đằng sau quy tắc thang máy là như vậy. Quy luật đơn giản, hai chúng ta không hề để ý. Cũng khó trách Dịch Sơn lại nóng lòng như vậy, kéo chúng tôi vào thang máy. Nếu bạn bỏ lỡ vòng này, số tầng phía sau sẽ lần lượt là 1 tầng, 14 tầng 7 tầng, 20 tầng 13 tầng. Ngày thứ 7, tổng số người sống sót là 36 người. Chúng ta có thể không bao giờ gặp lại nhau nữa. Tình huống an toàn hơn. Sau hơn 20 giờ an toàn, tiếng chuông ngày thứ 8 cuối cùng cũng vang lên, vô tình. Chúng ta đã bị trói buộc bởi quy tắc khủng bố, 7 ngày 7 đêm. Nó giống như một sự tra tấn lâu dài. Và cư dân của cộng đồng cũng bắt đầu từ 600 người đầu tiên, giảm xuống còn 9 người hiện nay. Quy tắc cộng đồng 8. 9 người sống sót được chia thành 3 đội. 2 đội là đội cừu, 1 đội là đội sói. Tiếp theo công bố phân bổ thành viên. Đội cừu 1, Khương Tử Ngọc, Dịch Sơn, Diệp Tư Tư, đội cừu thứ 2. Vương Hy Thông, Vương Kiến, đội sói Mao Bất Phàm. Đàm Hiến Bình, Dư Tiểu Tiểu quy tắc như sau. Đội Dương cần tìm một ngôi nhà an toàn trước khi bị đội sói rớt. Ghi nhớ ngôi nhà an toàn để tồn tại. Nếu bạn không thể vào ngôi nhà an toàn trước 12 giờ sáng ngày mai, coi như thất bại. Đội sói cần bảo vệ ngôi nhà an toàn để ngăn đội cừu vào. Nhưng nếu thành viên sói trong đội sói bị rớt thành công, cũng có thể tiếp tục sống sót. Trên cửa nhà an toàn có đánh dấu cửa nhà an toàn. Trò chơi bắt đầu ngay bây giờ. Nghe được quy tắc này, ba chúng tôi trong lòng kinh ngạc. Không ngờ quy tắc lại bắt đầu. Nếu chúng ta rớt nhau thì sao? Trò chơi bắt đầu ngay bây giờ. Đội sói có thể đã mang theo vũ khí đến tìm chúng ta rồi không? Ngoài ra còn có nhà an toàn theo quy tắc. Có phải là một căn phòng nào đó không? Làm thế nào để tìm? Bình tĩnh nào, phân tích cẩn thận các quy tắc mà hắn vừa nói. Luật nói rằng đội sói cần phải ngăn chúng ta vào. Điều đó có nghĩa là sẽ có ít nhất một con sói bên ngoài ngôi nhà an toàn. Phòng thủ. Có lẽ chúng ta chỉ cần tìm vị vua sói. Giữ phòng. Chắc chắn rồi, căn phòng đó chắc là nhà an toàn. Như thế này đi, cách tìm nhà an toàn sẽ được giải quyết. 2 người còn lại của đội sói, để đảm bảo mình có thể sống sót, chắc là sẽ mang theo vũ khí và sẽ chủ động tìm tới chúng ta. Mỗi người họ bắt buộc phải rớt một con cừu mới có thể sống sót đến ngày mai. Quy tắc chia đội thực sự có lợi cho chúng ta, bởi vì chúng tôi là bạn cùng phòng. Và một đội cừu khác, họ cũng nên là một gia đình, bởi vì họ đều họ Vương. Mức độ hiểu biết ngầm giữa hai đội của chúng ta chắc chắn sẽ cao hơn đội sói, và chúng ta đông hơn họ. Vì vậy, chúng ta lên kế hoạch, khả năng sống sót rất cao. Nói đến đây, lúc này ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa. Là sói đến rồi ư? Mở cửa ra, chúng tôi là Dương đội. Chúng ta cùng nhau thảo luận biện pháp đối phó. Nhìn từ mắt mèo, có 3 người đàn ông đứng ngoài cửa, tuổi trung niên, thanh niên của Nhiên như Dịch Sơn nói. Họ là một gia đình 3 người. Sau khi chắc chắn an toàn, hãy để họ vào. Chúng tôi bắt đầu thảo luận biện pháp đối phó. Người đàn ông trung niên dẫn đầu lên tiếng. Lần này chúng ta phải hợp tác để giành chiến thắng. Chúng ta bên này là 6 người, họ là 3 người. Có vẻ như chúng ta là những con cừu đang chờ bị rớt. Thực ra chúng ta có thể đánh trả. Lợi dụng số lượng người, chúng ta có thể giải quyết đội sói trước. Nghe lời khuyên của anh ấy, chúng tôi đều đồng ý. Bởi vì trước thảm họa, chúng tôi cũng không quan tâm đến người khác, chỉ có thể giữ gìn sức khỏe. Hơn nữa chúng ta là quan hệ thù địch. Không phải họ chớt thì cũng là chúng tôi ngỏm. Nói xong, chúng tôi lấy dụng cụ trong nhà bếp ra đi tìm đội sói. Lúc này chúng tôi trông giống sói hơn. Bằng cách quan sát, chúng tôi nhanh chóng tìm ra vị trí của con sói đầu tiên là Mao Bất Phàm. Hắn dường như đã đoán trước được chúng ta sẽ tập hợp lại, đi tìm họ. Người đàn ông trung niên dẫn đầu Vương Tây Thông nói. Chúng tôi có ưu thế. Ngươi nghĩ ngươi thật sự có thể đánh bại chúng ta sao?
Không thì như này, cậu cho chúng tôi biết vị trí của ngôi nhà an toàn, còn có thể tránh được đau khổ của da thịt, sống thêm 10 mấy tiếng nữa, thế nào? Nói xong, ông ta giơ vũ khí lên. Mao Bất Phàm cười. Vương Tây Thông ngã xuống. Âm thanh của loa phát thanh vang lên, đội sói Mao Bất Phàm ám sát thành công. Hắn vậy mà lại có hàng nóng. Chuyện gì vậy? Điều này vượt quá suy nghĩ của chúng tôi. Có lẽ đây là quy tắc để cân bằng trò chơi. Thiết bị đặc biệt chuẩn bị cho họ. Không ngờ tới phải không? Chúng ta là sói. Tôi biết là các người sẽ đến đây trước. Hi hi hi. Chạy mau đi. Nhiệm vụ của tôi đã hoàn thành. Chúng tôi rất kinh ngạc, bắt đầu phản ứng lại, chạy mau thôi. Chúng tôi vừa chạy vừa quan sát. Ngay sau đó chúng tôi đã tìm thấy vị trí của ngôi nhà an toàn. Sói đứng ngoài cửa, là cô gái đại học sống sót hôm qua. Dư Tiểu Tiểu bây giờ cô ấy cũng đã phát hiện ra chúng tôi. Nói với chúng tôi, mấy người nhanh chóng vào phòng an toàn đi. Chờ một con sói khác về thì không kịp đâu. Tôi không có ác ý với mấy người. Bảo tôi làm tổn thương người khác để sống sót, tôi thực sự không thể làm được. Nói xong, cô ấy đã vứt vũ khí nóng của mình xuống. Không ngờ thảm họa đến lại có người đại nghĩa như vậy. Thà bản thân chết còn hơn chứ nhất quyết không muốn làm tổn thương người khác. Nhìn thấy cảnh này, thanh niên đội cừu bên kia Vương Chủ Nam kéo ông nội Vương Kiến Lâm chạy đến nhà an toàn. Vừa chạy vừa nói cảm ơn. Dịch Sơn lại đứng yên tại chỗ. Có gì đó không ổn, rất không ổn. Có chuyện gì vậy? Chúng ta cũng nhanh đi thôi. Ngay sau khi hai ông cháu vào nhà an toàn, đột nhiên phòng an toàn bị nổ bùm một tiếng. Âm thanh trên loa lại vang lên. Đội sói Dư Tiểu Tiểu ám sát thành công. Hóa ra đây đều là âm mưu của sinh viên đại học. Cô ấy chưa bao giờ nghĩ sẽ hy sinh bản thân để cứu người khác. Cũng may là Dịch Sơn đã không cho chúng tôi vào, sẽ không chết vô ích ở đó. Lúc này chúng tôi quan sát thấy số nhà trên ngôi nhà an toàn bị hỏng vì vụ nổ. Tiết lộ số phòng ban đầu 802. Phòng bên cạnh là 801. Cái còn lại là phòng không có số nhà. Vào phòng không có số nhà này, nó là một ngôi nhà an toàn. Chúng tôi chạy vào ngôi nhà an toàn theo tiếng hô hét của Dịch Sơn. Quả nhiên bốn mặt ở đây đều là vật liệu kim loại, bất khả xâm phạm, đóng cửa lại ngay khi chúng tôi vào. Lúc này ngoài cửa vang lên giọng nói của một người đàn ông khác. Có lẽ hắn chính là một con sói khác còn chưa hoàn thành nhiệm vụ của đội Đàm Hiền Binh. Sao cô không giúp tôi ngăn chặn hành động của họ? Cô đã tự hoàn thành nhiệm vụ rồi. Tôi thì chưa. Tôi phải làm sao? Có liên quan gì đến tôi? Còn không phải anh ngu ngốc lại phải ra ngoài tìm cừu. Tôi đã nói với anh là ông cây đợi thỏ là được rồi. Đáng đời nhà anh. Không ngờ sinh viên đại học của bạn cũng là người như vậy, không quan tâm đến sự sống và cái chết. Sau một cuộc tranh cãi dữ dội, đột nhiên một tiếng súng vang lên. Đội sói Đàm Hiền Bình thành công bị chớt. Trò chơi kết thúc. Sói giết sói. Người không nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Không ngờ lại để tôi đặt cược đúng. Quả nhiên quy tắc chỉ là nói săn thành công là có thể sống sót, không nói phải đi săn cừu. Chúng tôi đã thức cả đêm trong ngôi nhà an toàn, lặng lẽ chờ thời gian trôi qua. May mà tôi có điện thoại. Mặc dù không có tín hiệu mạng, nhưng dù sao cũng có thể xem thời gian. Thời gian đến 12 giờ trưa rồi. Các quy tắc đã bắt đầu thay đổi thành trò chơi giữa những kẻ yếu với nhau. Tiếp theo đây, không biết còn có những quy tắc kỳ lạ nào nữa không? Đến lúc đó, nếu muốn các thành viên trong đội của chúng ta tự tàn sát lẫn nhau thì phải làm sao? Đến đâu thì tính đến đó thôi. Chúng ta hãy nghỉ ngơi và ngủ một chút. Nếu không có năng lượng để đối mặt với quy tắc của ngày thứ 9. Nghe xong Dịch Sơn, chúng tôi dự định nghỉ ngơi trước. Ít nhất bây giờ chúng ta đã an toàn. Vừa tỉnh dậy, đến 12 giờ sáng tiếng chuông vang lên. Các quy tắc được đưa ra. Xin lưu ý, số người sống sót sau quy tắc 8 ngày là 5 người. Quy tắc cộng đồng 9. Ngày mai trước 12 giờ trưa, xin vui lòng thay đồ bơi, đến bể bơi cộng đồng để thi đấu nín thở. Vẫn là đội theo người được chỉ định ban đầu. Tiến hành trò chơi. Người 6 phạm chớt. May mà chúng ta ở đây là thành phố phía Nam. Bây giờ thời tiết không quá lạnh. Quy tắc lần này là nín thở. Những người muốn chúng ta sống sót cần phải có nhiều năng lực sống còn hơn sức bền. Thời gian nhanh đến 12 giờ trưa ngày mai. Chúng tôi dậy sớm, thay đồ bơi và đi đến hồ bơi. Khi tất cả những người sống sót đến hồ bơi, tiếng còi lại vang lên. Vui lòng ghi lại sau 12, 15, nín thở trong hồ bơi 8 phút. Nếu một người trong đội thắng, tất cả thành viên đều sống sót. Nín thở trong 8 phút. Đây là một nhiệm vụ khó khăn đối với người bình thường. Nhưng Dịch Sơn là giáo viên thể dục, dung tích phổi rất tốt. Đây không phải là vấn đề đối với anh ấy. Tốt quá rồi. Luật lệ hôm nay rõ ràng là có lợi cho chúng tôi. Đến 15 phút, tất cả chúng ta đều ở dưới nước. Người đầu tiên không kìm được là Khương Tử Ngọc. Cô ấy nổi lên trong vòng 2 phút. Tiếp theo là đội địch Đàm Hiền Bình.
Anh ta không thể cầm cự được và nổi lên mặt nước lúc 3 phút 30 giây. Tiếp theo là tôi nổi lên trong 4 phút. Chỉ còn Dịch Sơn và Mao Bất Phàm. Tôi và công tử Ngọc quay lại bên hồ bơi, trong lòng thầm cổ vũ cho Dịch Sơn. Khi thời gian đến hơn 6 phút, Mao Bất Phàm rõ ràng là không chịu nổi nữa. Ngay lúc này, đồng đội của anh ta trèo lên người của Dịch Sơn. Ở dưới nước đấm mạnh cho Dịch Sơn một phát, sau đó điên cuồng bóp cổ Dịch Sơn và lắc, làm Dịch Sơn chớt ngạt dưới nước, bị Đàm Hiền Bình ném ra khỏi bể bơi. Xong rồi, tôi đã nghĩ trước sẽ là như vậy. Họ là người của đội sói, đã ném trải niềm vui rớt người khác rồi, làm sao có thể kết thúc hòa bình toàn bộ trò chơi chớt chóc này được. Lần này chúng ta thật sự phải chớt rồi. Không ngờ sau 9 ngày, chúng tôi vẫn không thể thoát khỏi số phận bị chớt. Khi chúng tôi nhắm mắt lại, trong khi chờ đợi các quy tắc, chuyện ngoài ý muốn lại phát sinh. Nắp bồn rửa của hồ bơi được mở ra, mà Bất Phàm và Đàm Hiền Bình hai người bị nước cuốn trôi, bị lực hút khổng lồ hút vào bể thoát nước ở bên dưới. Chúng ta sống sót rồi. Lúc này Dịch Sơn cũng tỉnh lại nói, may mà chúng ta thua trận này. Nếu như theo trận đấu bình thường, nếu chúng ta thắng, người bị hút có thể là chúng ta rồi. Đàm Hiền Bình, lần này họ thông minh lại phản thông minh, dùng thông minh sai chỗ rồi. Điều này một lần nữa chứng minh quy tắc càng ngày càng gian xảo. Thời gian lại đến 12 giờ sáng. Chú ý, sau quy tắc 10 ngày, số người sống sót trong cộng đồng là 3 người. Chỉ cần hoàn thành quy tắc ngày trước hôm nay thì bạn có thể rời đi an toàn. Quy tắc cộng đồng 10. Vui lòng đến tầng trệt của tòa nhà số 1 trong vòng 10 phút. Người 6 phạm chớt. Nghe xong quy tắc, chúng tôi chạy như điên đến tầng hầm của tòa nhà số 1. Tầng 1 là nhà để xe. Sau khi mở cửa, đột nhiên xuất hiện hai người mặc áo giáp xám. Phía sau hai người có hai cánh cửa. Lúc này loa lại vang lên. Trong hai cánh cửa, có một cánh cửa để trở lại thế giới thực. Một cách khác là rơi vào một con quái vật khủng khiếp hơn. Cánh cổng của thế giới chớt. Hai người gác cổng, một người chỉ nói sự thật, một người chỉ biết nói dối. Chỉ dùng một câu để phân biệt cửa sống và cửa chớt. Vượt quá hai câu thì trực tiếp rơi vào thế giới chớt chóc. Hãy lựa chọn trong vòng 10 phút. Chỉ có thể hỏi một câu sao? Tôi biết rồi. Xin hỏi nếu tôi đi hỏi anh ta, cái nào là cánh cửa sống trở lại thế giới thực, anh ấy sẽ cho tôi biết cái nào là cổng sinh. Tay người gác chỉ vào cửa bên cạnh. Ngay lúc này, Dịch Sơn thúc giục chúng tôi chạy đến một cánh cửa khác. Đi đi, đây mới là cửa sinh thật sự. Sau khi vào cửa, chúng tôi bất tỉnh. Khi tỉnh lại, chúng tôi đang ở bệnh viện. Cuối cùng chúng tôi cũng thoát khỏi khu phố bí ẩn rồi. Khi đại học thất bại, tôi được gửi đến một trường đại học gà lôi tư nhân xa xôi.